Cô xuống đây à? Bán tháng ở đấy, mua bán hơn nào. Của tôi hết bao nhiêu ạ? Của cô tôi lấy 50.000. Đây em gửi. Xin. À em gửi nữa. Cô về nhỉ? Ai lại rào hết đường vào nhà mình thế này? Bố ơi! Mẹ ơi con về rồi này! Sao không thấy có ai nhỉ? Mẹ ơi! Mẹ! Mẹ ơi! Sao nhà của mình lại thành thế này? Bố về đâu rồi? Không biết chuyện gì đã xảy ra với gia đình mình nữa. Thuê bao quý khách vừa gọi, tạm thời không liên lạc được. Sao không gọi được nhỉ? Thuê bao quý khách vừa gọi, tạm thời không liên lạc được. Xin quý khách vui lòng gọi lại sau. Sao mẹ đi đâu mà không gọi được vậy? Họ đi đâu mà họ cũng không nói với mình. Bây giờ mình biết đi đâu đây? Mong là gia đình mình không xảy ra chuyện gì. Hay là mình lên hỏi nhà bác xem có biết bố mẹ đi đâu không? Bác có nhà không ạ? Bác Tuấn ơi! Không biết mọi người đi đâu hết rồi nhỉ? Bác Tuấn ơi! Không biết mọi người đi đâu hết rồi mà không có ai ở nhà nhỉ?
ơi. Ai đấy nhỉ? Sao cháu lại ngủ ở đây? Bác ạ. Bác là ai ạ? Cháu là con nhà ai là ngủ ở đây? Dạ, đây là nhà của cháu mà bác. Đây bác mua được mấy năm rồi. Cháu hôm qua vừa mới đi làm về, nhưng mà không thấy bố mẹ ở đâu. Nhưng mà đây là nhà của bố mẹ cháu mà bác. Cháu vừa mới đi làm về à? Dạ vâng. Cháu ở đây thì cái nhà đây là cả đất, cả nhà là bác mua rồi. Bố mẹ cháu nợ nần nhiều quá không biết đi đâu rồi. Họ bán lại đất với nhà cho bác rồi ạ? Vâng ạ. Thế bác có biết bố mẹ cháu chuyển đi đâu ở không ạ? Cháu gọi không được. Bác không biết đâu, bác mua được đất này được 5 năm rồi. 5 năm rồi ạ? Vâng. Cháu ở đây thì không được ở đây đấy nhá, cháu chuẩn bị dọn đồ đi nhá. Mai bác lại thuê người về phát đằng sau cọ này, vườn keo trên này nhá. Là không cho được ở đây đâu. Giờ cháu cũng không biết ở đâu. Bác cho cháu xin ở thêm vài hôm nữa được không ạ? Không được đâu, cháu xếp đồ đạc, muốn đi đâu thì đi thôi. Dạ vâng. Cháu dọn đồ đi luôn cho bác nhá. Dạ vâng ạ. Em ơi, em có chị hỏi em có nhìn thấy cô này có sống ở gần đây không? Không. Chị cảm ơn nhé. Chị cho em hỏi chị có thấy cô này ở trong trường sống ở đâu không? Chú ơi, chú ơi cho cháu hỏi chút ạ. Chú ơi, cho cháu hỏi chút. Chú có nhìn thấy cô ở trong hình này sống ở gần đây không ạ? Hầu như không thấy. Chú không biết đâu. Không thấy. Vâng. Cháu tìm được mấy hôm nay rồi nhưng mà không biết bố mẹ cháu đi đâu. Giờ cháu muốn tìm một chỗ để làm nhà ở ấy. Chú có biết ở đây có ai có đất bán không ạ? Cháu muốn nhu cầu mua đất ở à? Dạ vâng. Thế chú có một mảnh bán Đất đấy ở đâu ạ? ở bãi soi suối kia kìa. Thế chú đưa cháu đi xem về ạ. Vâng. Ở đâu chú? Ngoài bãi soi ấy. Dạ vâng. Chú ở đâu ạ? Đất của chú thì là từ cái suối này xuống đến cái suối to kia là theo cái vườn đồi sán kia lên đến cái gốc kia kia. Chú định bán bao nhiêu? Chú định bán, nếu cháu lấy thì chú bán tầm 2 triệu. 2 triệu thôi ạ. Chú có bớt thế nào không? Chú bán được 2 triệu. Vâng. Nếu 2 triệu thì cháu lấy nhé. Cháu gửi tiền luôn.
Chú ơi, chú đếm xem đủ chưa ạ? Vâng. Đủ rồi. Số tiền này đủ rồi cháu. Dạ vâng. Cháu bao giờ mới làm nhà? Dạ, cháu định ngày mai làm ạ. Vâng. Thế thì cháu đây xem rất chú về luôn này. Dạ vâng, cháu làm một tí nhé.
Alo, cháu nghe ạ. Cây nứa chú lấy xong rồi đấy. À, lấy xong rồi à? Thế chiều nay chú có ở nhà không? Cháu đi bốc được không? Vâng, chiều nay cháu sang bốc nhá, chú lấy xong rồi. Dạ vâng, cháu cảm ơn nhé. Anh ơi, của em hết bao nhiêu ạ? Lấy 100 thôi. Cho em mình. Vâng, anh xin nhé. Anh cảm ơn nhé.
Thấy cháu gửi, chú đến xem đủ chưa? Được ạ, cháu cảm ơn nhé. Thế em về trước nhé. Đau ngày thì còn cả xe chuyện